Hello các anh chị và các bạn. Hôm nay thì Kinh Mẹo Hay xin giải thích cái cách mà các cái bác thợ đi vát góc nhà nha. Tức là trước lúc đi xây dựng á, thì các bác thợ phải đo tính góc vuông của toàn bộ cái nền, thì sau đó mới triển khai làm móng xây dựng được. Rồi thì hôm nay chúng ta sẽ tìm hiểu về hai cách mà các bác thợ vát góc nhà. Cách thứ nhất là dùng cái thước 5m. Chỉ cần dùng cây thước 5m thôi, không có thước ke thước vuông gì hết. Bác thợ đo một hồi là ra 4 cái góc nhà vuông chân hết. Vậy thì làm cách nào? Thì chúng ta tìm hiểu nghe các bạn. Đó, trước hết thì chúng ta xác định cái đường thẳng của cái mặt tiền căn nhà. Đó, ví dụ dùng dây căng ngang cái đường này. Sau đó thì chúng ta xác định cái điểm, xác định cái góc đầu tiên. Đó, ví dụ cái nhà này chúng ta cho chiều rộng nó là 10m chẳng hạn, làm dấu ở đây thôi. Như vậy thì chúng ta lưu ý là đầu tiên đóng đây cái nọc. Đó, những cái dấu nhân đỏ này là dấu đóng nọc, cách ra khoảng 1 mét á, cách so cái điểm góc khoảng 1 mét. Như vậy ở đây một cái nọc căng sợi dây đầu tiên. Sợi dây này là trùng với mặt tiền của căn nhà. Sau đó dùng cái thước chúng ta kéo ra 3 mét. Đo trên cái mặt dây đó. Cố gắng đo càng chính xác thì cái góc nó càng vuông. Chúng ta đo ra 3 mét. Dùng cọng thun buộc trên cọng dây, hoặc là dùng viết màu đánh dấu làm sao đó để chúng ta biết ở đây là cái điểm 3 mét. 3 mét. Tiếp theo dùng dùng cái thước để căng ra cái đoạn dây 4 mét, cột vô cái đinh ha. Ở đây là mình hình dung cái cọng dây mà cột vô cái đinh là giống cái compa này nè. Đây chúng ta đo 4 mét nè. Đó. Còn ngoài thực địa thì đóng vô đây cái đinh. Rồi dùng đoạn dây 4 mét vẽ trên này cái dấu nửa vòng tròn, vẽ như vậy đó. Và cái mức đường tròn này nè là cái mức 4 mét. Tiếp theo dùng cùng cọng dây 5 mét hoặc là cái cây thước 5 mét đó. Ở đây mình hình dung ra là cái compa này ha, 5 mét nè. Trong này 1 cm, mình tưởng tượng ra ngoài thực địa là 1 mét đi. Đây thì 5 mét. Đó, rồi dùng một cái cọng dây 5 mét đóng cái đinh ngay chỗ cái mức 3 mét nè. Đóng cái đinh ngay mức 3 mét. Rồi mới quay lên trên này một vòng. Đó, cái mức này là cái mức 5 mét nè. Và đây là cái điểm giao nhau giữa cái mức 4 mét và 5 mét. Đây chính là cái điểm vuông góc với cái cạnh của cái mặt tiền. Và chúng ta sẽ dùng dây căng chính xác theo cái hai cái điểm đó. Đầu dây bên đây thì đi qua cái điểm góc của căn nhà mà mình đã xác định trước. Tức là ở đây chúng ta phải đóng cái cọc để căng dây, và đầu này phải đóng cái cọc để căng dây, và đảm bảo cái dây này nó phải đi qua cái giao điểm của cái vòng 4 mét và vòng 5 mét này. Đó, thì đây chính là cái góc vuông ta tìm được. Chính là cái góc vuông ta tìm được đây. Đó. Sau đó có thể kiểm tra ha. Có thể kiểm tra bằng các cái viên gạch thật là vuông, vân để kiểm tra. Đó, còn cái lý thuyết về cái này là dựa theo cái định lý Pythagore thôi. Cái đoạn này là đoạn 4 mét nè. Một tam giác mà có bình phương hai cạnh bằng bình phương cạnh huyền thì tam giác đó là tam giác vuông. Tam giác này nè, nó có cái cạnh này là 3 mét, tức là 3 bình phương cộng cái cạnh này là 4 mét. 4 bình phương nó sẽ bằng cạnh này là 5 mét, tức là 5 bình phương. Và nếu nó thỏa cái điều kiện này, 3 bình phương bằng 9, 4 bình phương bằng 16, 5 bình phương bằng 25. Bình phương hai cạnh bằng bình phương cạnh huyền. Nếu nó thỏa cái điều kiện này thì tam giác đó là tam giác vuông. Đó, cho nên thì đối với cái cách này thì các bác thợ là cầm cây thước dài 5 mét ha, là đủ. Cỡ cây này là đủ rồi. Đủ tính ra cái góc vuông này. Rồi sau đó thì thực hiện tương tự
thì sẽ có cái giác được cái góc này nhà. Đó, ví dụ chiều ngang căn nhà ở đây là 10 mét. Tiếp tục căng cái dây trên cái này ha. Trên cái đường 10 mét này nè. Căng một cái cây dây thẳng đi qua điểm 10 mét của cái cạnh mặt tiền và cạnh bên hông. Còn ví dụ như chiều dài của căn nhà ở đây là ví dụ lấy 12 mét chẳng hạn. Dấu đây. Bên đây 12 mét. Đây dấu đây. Rồi chúng ta nối qua là giác cái góc nhà. Có cái góc nhà hình vuông ha. Đó, nó không tương đối vuông góc, tương đối thẳng á. Rồi, đây là cách thứ nhất. Cách dùng cái thước 5 mét. Còn cách thứ hai là cái cách mà một số các cái bác thợ chỉ dùng thước có 1 mét thôi. Dây thì cũng đủ dài. Dây và tiêu đóng, cọc tiêu. 1 tiêu, 2 tiêu, 3 tiêu, 4 tiêu, 5 tiêu, 6 tiêu, 7 tiêu, 8 tiêu. 8 cái cọc tiêu. Dùng sắt 8, sắt 10 gì đó để cắm. Rồi dây thì 4 đoạn. Trong đó có 2 đoạn lớn hơn cái chiều dài của căn nhà và 2 đoạn lớn hơn chiều rộng, chiều ngang căn nhà. Mỗi bên nó dư khoảng 8 tấc tân thước được rồi. Cái để đóng cái tiêu á, cho mấy cái góc này nó canh thật chuẩn, thật vuông. Rồi và cách thứ hai thì các bác thợ dùng có một cây thước 1 mét thôi. Dùng cây thước 1 mét để giác góc nhà, giác góc sân, tức là đo giác các cái góc vuông. Thì bây giờ làm sao? Cũng ví dụ là xác định được cái cạnh mặt tiền. Cạnh mặt tiền vì nó một mình, nó không có phụ thuộc vào ai hết, cho nên rõ ràng là rất là đơn giản phải không các bạn? Đây, xác định cái cạnh mặt tiền. Rồi xác định điểm góc đầu tiên. Chủ nhà có thể dễ dàng xác định cái điểm góc. Đây, bắt đầu xây từ đây. Xây qua là 9 mét chẳng hạn. Hoặc là xây qua bao nhiêu thì tùy làm dấu ha. Đó, cái quan trọng là để giác cái góc vuông. Thì trên cái chiều này nè, bác thợ đo là 60. Dùng cộng thuôn cuộc trên dây hoặc là dùng mực đánh dấu. Cái mức này là 6 dm, 6 tấc á. Nhưng mà trên thực tế cái giấy này thì mình chỉ có 6 phân thôi nha, 6 cm thôi, 6 cm thôi. Còn trên thực địa các bác thợ làm thì nó là 6 dm, tức là 6 tấc, 6 tấc. Đã xác định cái điểm này là 6 tấc. Rồi, sau đó thì đo một cái đoạn dây, làm cái con ba, đóng cái đinh vô đây nè. Và dùng một cái đoạn dây là 8 tấc. Đây mình mượn cái thước này, mình đo cái đoạn dây 8 tấc nha. Đo cái đoạn dây là 8 tấc. Đo càng chuẩn thì góc càng vuông đó các bạn. Đó. Thì tại cái vị trí mà góc của cái căn nhà, kẻ một cái dây cung ngắn ở trên này, ở vị trí trên này, và cái vị trí ở trên này, cái đường dây cung này là đường dây 8 tấc, 8 dm. Tiếp theo cần một cái đoạn dây 1 mét hay là một cây thước 1 mét á. Ở đây cụ thể là 10 cm ha. Đây, thước này thước 1 mét, hoặc là đặt cây thước 1 mét vô đây luôn và dùng cái đoạn dây 1 mét đó chính xác 1 mét kẻ lên đây, thì chúng ta sẽ có cái điểm giao nhau giữa cái đường cạnh của cái góc vuông bên này và cái cạnh huyền bên này. Cạnh này chính là cạnh 1 mét. Rồi sau đó thì chúng ta kẻ đường thẳng, đoạn thẳng đi qua cái điểm góc của căn nhà và đi qua cái điểm giao nhau của đường 4 mét và đường 5 mét thì nó sẽ vuông góc thôi. Rồi còn các bước tiếp theo thì đơn giản nè. Đó, ví dụ chiều ngang căn nhà 10 mét là làm dấu bên đây 10 mét thôi. Đây cũng 10 mét. Căng dây qua.
Điểm neo cọc đây, điểm đóng neo đây. Điểm đóng neo dây đây. Còn chiều dài thì ví dụ 14 gì đó chẳng hạn vậy đó, thì nó ngay đây. Dùng dây đo, dùng thước đo thôi. Dùng thước đo rồi kéo dây qua đây. 14. Đây là tiêu. Đây là mấy cái trụ tiêu đóng để căng dây. Và thông thường khi mà để kiểm tra cho nó chuẩn xác á, đó, thì thông thường bắt thợ sẽ đo hai cái đường chéo. Nên nó là khoảng 172 nè. Trong này thì ngoài thực địa nó khoảng ví dụ 17,2 m á. Đây cũng vậy. Nó chéo để kiểm tra hai cái đường chéo. Đây rất là chuẩn, cũng 17,2 nè, rất là chuẩn. Thì như vậy chính xác là cái 4 cái góc này nó đã vuông, hoàn hảo tuyệt đối. Rồi, vậy tại sao giải thích tại sao mà ở đây lại 6, chiều này là 6, chiều này là 8, đó, và chiều này là 10. Đó, chiều này là 1 m, 10 dm thì nó lại vuông. Thực ra là cũng theo nguyên tắc định lý Pythagore thôi. Bình phương hai cạnh góc vuông bằng bình phương cạnh huyền thì tam giác đó sẽ là tam giác vuông. Ở đây cụ thể là 6 bình phương cộng 8 bình phương. Nó phải bằng cái này nè. Nếu nó thỏa cái điều kiện đó, tức là hai cạnh này bình phương cộng cạnh này bình phương mà nó bằng cạnh này bình phương. Cạnh này 1 m tức là 10 bình phương nè. Thì tam giác đó vuông. Và rõ ràng chúng ta thấy 6 bình phương sẽ bằng 36 cộng 8 bình phương bằng 64, 8 lần 8 64, và hai cái này cộng lại vừa đúng 100. Đó là cách giải thích thứ nhất. Tại sao một cạnh 6 tấc, một cạnh 8 tấc, một cạnh 1 m mà cái tam giác này nó lại vuông. Thì thứ nhất là giải thích theo cái định lý Pythagore này. Còn với cái định lý Pythagore gốc á, thì là nó là 3 bình phương cộng 4 bình phương sẽ bằng 5 bình phương. Đây là cái định lý gốc. Và ra về các cái bắt thợ làm có 3 tấc nó nhỏ quá, 3 tấc nó nhỏ quá, 4 tấc nó nhỏ quá, 6 tấc 5 tấc nó nhỏ quá. Kẻ được cái hình vuông chút xíu rồi, nó nhỏ hơn viên gạch nữa. Tới khi mà kéo ra căn nhà là nó méo mó tứ tung hết, không chuẩn. Tại vì cái số nhỏ quá. Chính do vậy cho nên các bác thợ đã nhân đôi lên, làm cho nó rộng ra. Và khi nhân đôi lên, 2 lần 3 ở đây nó thành 6 bình phương, 2 nhân 4 ở đây nó thành 8 bình phương, và 5 nhân 2 ở đây là 10 bình phương. Và đo một cái hình vuông 6 tấc, 8 tấc, 1 m, nó thoải mái, nó rộng rãi hơn, nó dễ cắm cây, cắm cột đo hơn. Đó thì đó là lý do tại sao mà ra thực địa thì các bác thợ lại dùng 6 tấc, 8 tấc, 1 m để đo góc vuông. Làm cho mấy thầy mà ở trong trường học ra chẳng hiểu mô tê gì hết. Ông học trong trường học lý thuyết là 3, 4 năm mà ra thực địa thì các bác thợ xài 6, 8, 10. Ra thực địa là xài 6 tấc, 8 tấc, 1 m, hoặc là xài 3 m, 4 m, 5 m. Rồi, đây là hai cách phổ biến để giác góc nhà. Dĩ nhiên cách hiện đại nhất là dùng máy phóng laser ha. Đây là cách hiện đại nhất. Nhưng nói chung mấy bác thợ nông thôn thì cũng có một số ít có thôi, phần lớn thì cũng không có. Rồi, video hôm nay xin phép kết thúc tại đây. Cảm ơn các anh chị và các bạn đã theo dõi. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong video lần sau. Xin chào.